em lại thấy buồn sao? Hôm nay em thấy trong lòng mình lao đao như nào. Có việc gì phải nói hết ra. Bao lâu nay em cuộc sống tự do, nhưng sau này sao lại cứ đắn đo. Rồi mai chẳng biết như thế nào. Là vì em yêu anh, thương anh, muốn bên anh. Là vì em muốn một mái nhà màu xanh. Thì em sẽ trưởng thành, cố gắng từng ngày thành một nàng dâu tốt. Chuyện về nàng dâu ôi sao thật đau đầu. Mẹ chồng nàng dâu chẳng ai chẳng hiểu thấu. Những thứ thật là đau đầu mà cứ khiến nhau u sầu. Nhiều điều lại chôn giấu. Chuyện về nàng dâu xưa nay giờ vẫn vậy. Mẹ chồng nàng dâu ai ai cũng nhìn thấy. Sớm nắng rơi chiều rong mà thiếu vắng thì lại trong Chuyện mẹ chồng nàng dâu muốn kiệu làm dâu. Chuyện mẹ chồng nàng dâu muốn kiệu làm dâu. Chuyện mẹ chồng nàng dâu. Chuyện mẹ chồng nàng dâu. Cảm ơn em vì lúc này đã bảo vệ cho chị. Đó là những lời nói thật lòng khi mà người đàn ông muốn bảo vệ người phụ nữ của mình. Thôi cũng khuya rồi, chị vào nghỉ ngơi đi. Em đi về, chị sẽ cẩn thận nha. Dạ. Cảm ơn nhóc. Alo. Mày ổn không? Tao cứ nghĩ là đã quên được rồi, nhưng mà khi gặp thì cũng cảm thấy đau lòng. Giờ chẳng biết phải làm sao nữa. Thì mày không nghe người ta hay nói hả? Yêu lại người cũ á, cũng giống như là đọc lại một cuốn sách. Thì vẫn xao xuyến, nhưng không có gì hấp dẫn hết á. Vì mày biết trước kết quả rồi. Chưa kể là mày với ông Bình cũng kết thúc buồn nữa. Không phải là ý tao muốn quay lại, chỉ là cảm thấy hơi thất vọng về bản thân thôi. Có gì đâu mà thất vọng. Trời ơi, người chứ không phải sỏi đá đâu mà chơi trơ ra. Phải nhớ phương châm của chị em tụi mình là cái gì? Là buồn phải nói, cũng như đói là phải ăn. Trời ơi, đứa nào mà giấu hả, đứa đó phải chịu phạt cho chị em nha. Nha. Tao bó tay mày luôn á. Trời ơi. Anh. Gì vậy bà xã? Ôi anh. Gì? Coi Nguyên nè, Nguyên như công chúa vậy đó, thấy chưa? Bạn em lên đồ là không có thua ai hết. Ông Bình mà thấy cái này hả, thèm chảy nước miếng. Thôi. Mà thèm cũng đâu được. Thằng Bình bây giờ nó đang rầu thú ruột nè, cái đó mà chảy nước miếng. Ủa, rầu thì cũng đúng thôi. Ai biểu tự mình gây ra không mà. Trời ơi, có ai đời hả mà mới ly dị vợ cái rước người khác về nhà ở không? Em nói thiệt với anh nha, có lý do gì em cũng không chấp nhận được cái chuyện này. Thì đúng rồi. Gì vậy? Sao tự nhiên làm gì mà nhìn anh mắc kỳ vậy? Sao anh biết anh Bình buồn? Nè. Đâu có gì đâu, thì tại vì anh thấy em nói đúng quá mà. Anh thấy cái chuyện này á, em nói như vậy là chí phải đó. Gì đâu mà đàn ông, gì đâu mà cái nồi cơm này ăn chưa hết là đem nồi cơm khác về ăn rồi. Anh thấy thằng Bình là một thằng đàn ông mà hèn hạ vô cùng. Chỉ có bà xã anh đây là người nói đúng nhất. Với lại chồng ai thì khác, còn chứ chồng em là anh đây sẽ không bao giờ làm như vậy. Tham thì tham đó nghe chưa, ăn nhiều là tức cái bụng á. Biết rồi. Bà xã,
một chút nữa cho anh đi coi đá banh với mấy đứa bạn anh nha. Chồng đi đi. Quán ở đây em dẹp cho. Trời ơi, cảm ơn bà xã nhiều nha. Bà xã là nhất. Ai thấy bây giờ? Ai thấy đâu. Em biết em nhất rồi. Vậy theo bà xã ha. Trời ơi, tội nghiệp thằng bạn của tôi chứ. Gì đâu mà nó yếu xìu vẫn biết nè. Tao nói mày rồi, trăm mưu ngàn kế là không bằng cái kế sách gọi là mưa dầm thấm lâu, hiểu không? Con gái thích mà cái mặt đàn ông nó chai lắm. Hồi đó tao cua Trúc Mây là nhờ cái mặt chai chứ bộ. Mặt chai nhất định sẽ thành công. Cũng giống như lần trước anh nói với em á, bây giờ điều đầu tiên em phải thay đổi bản thân. Đúng. Từ từ từng bước tiếp cận, dục tốc bất đạt. Quên nữa, giờ sắp tới nghỉ hè phải không? Đúng không? Bây giờ mỗi lần Quyên qua quán á thì mày kêu Quân gọi cho mày, xong qua làm quen. Cái đó người ta gọi là yêu lại từ đầu đó mày. Chết rồi. Kế hoạch mà thành công á, thì thằng Bách nhà mình thất thế mất. Vô. Hả? Làm gì im ru vậy? Xỉn hả? Không có, nãy giờ chăm chú nghe mấy ông nói chuyện quá. Vô. Vô. Như Quân không đồng tình với chuyện này lắm thì phải. Có, thì bây giờ tôi ngồi đây, mấy ông cứ bàn thoải mái. Còn cái trận mạc là để tôi dàn. Trời ơi, tôi cống hiến nguyên cái quán luôn đó. Có không có chuyện gì cứ đem ở bên đó. Hay. Anh em tốt là phải như vậy. Anh em mình làm Vô, cái nè. vô. Vô. Xém xíu là lộ rồi. Tự nhiên con bác sĩ tâm lý ở đây chi không biết. Đoán phát nào là trúng phát đó. Đây. Rồi trước tiên muốn làm gì làm đó nha. Là mày phải giải quyết con châu chấu nha. Đừng để châu chấu đá xe. Mệt lắm á. Cái này thì mình phải tự lo rồi. Thôi, anh em mình vô cái nữa. Để cho tình cảm anh em thắt chặt bền lâu. Nãy giờ chưa ăn gì luôn á, vô hoài. Đi sao ở nhà không được uống. Ở đây gặp anh em mình mới được nói, mới được là chính mình, đúng không? Vô. Về mát mày à. Đã quá. Không được rồi. Giờ mình phải tập trung nghe hết kế hoạch để cấp báo thằng Bách mới được. Huynh đệ hành tẩu giang hồ bao lâu nay, mình mà bán đứng nó thì còn gì là mặt mũi thằng anh rể. Vô cái nữa đi. Vô. Bây giờ điều đầu tiên em phải thay đổi bản thân. Từ từ từng bước tiếp cận, dục tốc bất đạt. Rồi trước tiên muốn làm gì làm đó nha. Là mày phải giải quyết con châu chấu nha. Đừng để châu chấu đá xe. Mệt lắm á. Anh Vịnh, sao giờ này còn chưa lên nghỉ nữa? Anh, hôm nay á, đi dự tiệc mang giày có gót có chân em nhức quá à. Hay là anh bắp chân cho em ơi. Tôi chơi chẽn quá. Anh nói cái gì vậy? Anh làm sao vậy? Anh đừng có nói với em là anh gặp chị ta xong rồi về anh như vậy nha. Hay là anh còn vấn vương gì với chị ta? Nhìn cái thái độ là biết rồi. Sao anh hèn quá vậy? Người ta bây giờ đã có người mới rồi. Phải. Tôi hèn nhát, tôi nhu nhược. Tôi không dám đứng lên bảo vệ người vợ của mình. Cho nên bây giờ tôi đánh mất người vợ mà tôi yêu thương nhất. Vừa lòng tôi chưa? Nè, Rồi sao? có chuyện gì mà ồn ào dữ vậy? Có chuyện gì? Cô nhìn anh đi. Anh đi tiệc anh gặp chị Uyên xong á, bây giờ về anh như vậy đó. Hồi nãy là con đã không nói trước mặt chú của con rồi, tại vì con không muốn anh muối mặt. Nhưng mà không ngờ về đây anh còn quát tháo con như vậy nữa. Con coi như vậy có được không? Nói đến chuyện muối mặt, cô cũng có chuyện muốn nói rõ với con. Dạ, gì vậy cô? Tại sao trong bữa tiệc con lại nói dối? Dạ, nói dối gì ạ? Sao lúc nãy bé Châu nó lại nói nhà tôi mở trường tư thì không biết. Chị à, cháu nó làm vậy chỉ làm mất mặt gia đình chị thôi chứ có gì đâu. Chú nó thương nó lắm, không thích gả cho mấy cái người mà lương ba cọc ba đồng đâu.
Ý của chị là nhà tôi không xứng với con gái của chị à? Vậy chứ tại sao chị lại để cho hai đứa nó quen nhau? Coi như tôi lỡ lời, chị đừng có giận nha. Nhà cô 3 đời đều là giáo viên. Gia đình cô cũng thuộc tầng lớp trí thức. Như vậy là bôi tro trát trấu lên mặt con hay sao? Mà con không dám nhận sự thật. Dạ không phải như vậy cô. Mẹ tôi nói đúng. Nhà tôi xưa giờ rất tự hào với nghề nhà giáo. Cô cảm thấy xấu hổ, cô có thể dọn ra khỏi đây. Anh nói gì vậy? Cô à, ý của con không phải như vậy đâu. Cô hiểu lầm rồi. Ý không phải như vậy sao? Trước mặt bao nhiêu người mà con lại vẫn đứng chuyện như vậy? Lỡ như thật sự người ta muốn coi cái nhà cái trường tư đó, lấy gì cho họ coi chứ hả? Tôi biết là gia đình tôi không hề xứng đáng với gia đình của cô. Mẹ của tôi cũng không muốn có một người con dâu giống như cô. Chính bản thân tôi không hề có tình cảm với cô. Bây giờ cô có thể dọn ra khỏi nhà, được chưa? Còn nữa, về chuyện của con Nguyên, con nói là nhà nào vô phước lắm mới có một người con dâu như vậy. Chẳng khác nào con muốn nói nhà cô không có phước phần. Dạ, ý của con không phải như vậy đâu cô. Mà hồi nãy anh Bình anh đuổi con như vậy, con Chắc nhà cô không có phước phần giữ lấy con đâu. Cô, giờ này cũng trẻ rồi. Với lại cô và mẹ của con dù sao cũng là bạn. Không lẽ cô nỡ để con đi ra khỏi nhà giờ này sao cô? Đi nghe, đi nghe. Ủa? Nay không ăn sáng ở nhà hả? Không, hôm nay qua nhà mẹ tao ăn sáng, có chuyện gấp. Sao mẹ em hỏi chuyện gì? Chuyện gì? Con cháu nó đã dọn đi trong đêm. Thiệt hả? Thiệt nên là sáng nay tao phải đi qua bệnh gấp tao coi sự tình như thế nào đó. Về tao sẽ thường thật với mày trưa nay. Vậy để anh nhắn cho con My với con Nguyên hợp. Mày nhớ nó. Ê không, mày nhớ đừng nói cho tụi nó biết để mình cho tụi nó bất ngờ. Được á. Nghe tao đi nha. Đi với chú ba đi nha. Anh hai, vậy là kỳ này Bình á chuẩn bị dọn dẹp hậu cung để đón Nguyên về phải không? Gì? Ừ, phải như vậy chứ. Cuối cùng thì Bình cũng chịu ra dáng người đàn ông của gia đình rồi. Đi nha, đi hết. Đi nha. Dạ, anh hai, chị hai. Ai vậy? Chị Minh Anh ơi, chị có vô được không? Chị vô đi. Chị. Rồi em tính cái ủ rũ về hoài, không có tính đi làm hả? Chị biết chuyện của em với Nguyên, chị giận em lắm đúng không? Thử em là chị của em giận không? Tao nói là trong cái ngày cưới, tôi biết bạn của tôi là cái đứa mong manh nhất nhóm, nên là tôi đã dặn mấy người rất là kỹ rồi. Tôi tin tưởng mấy người, tôi mới trao bạn của tôi cho mấy người. Vậy mà sao? Những gì mấy người làm hỏi coi tôi có giận hay không? Em xin lỗi chị. Tôi đâu có ngu mà tôi giận. Bởi vì á, đâu có ai giận người thân cả cuộc đời được. Vậy là chuyện tối qua chị cũng biết phải không? Thì biết nên tôi mới phải thân chinh lên đây nè, để biết tường tận ngõ ngách cái chuyện này là như thế nào. Tối hôm qua Bách tuyên bố sẽ theo đuổi Uyên. Vậy thì sao? Vậy là em sẽ bỏ cuộc hả? Ai theo đuổi Quyên đó là chuyện của người đó. Nhưng em phải biết rằng em hơn những người đó ở chỗ đó là Quyên yêu em.
Nên vấn đề còn lại là ở chỗ em thật sự quyết tâm và thật lòng muốn Quyên quay trở lại với em, thì chị tin với cái cá tính mềm lòng của nó thì nó sẽ quay lại với em thôi. Nhưng mà đó chưa phải là cái gốc của vấn đề. Cái gốc của vấn đề đó là ở chỗ của dì. Em có dám chắc rằng khi mà Quyên quay trở lại với em sẽ không còn cái diễn cảnh mẹ chồng nàng dâu như trước đây nữa hay không? Em không biết phải làm sao nữa. Nhưng mà em biết chắc một điều, nếu như những ngày tháng sau này em không có Uyên bên cạnh, cuộc đời em sẽ rất nhàm chán và buồn tẻ. Cuộc đời này buồn và nhàm chán là chuyện bình thường. Không có ai chết vì buồn hết á. Quan trọng là vấn đề bây giờ như chị nói, em phải giải quyết vấn đề ở chỗ gì, để dù cho Quyên có trở lại với em đi nữa thì hai đứa sẽ sống đầm ấm hạnh phúc, chứ không phải lặp lại một cái kịch bản như trước đây. Thôi, chị nói vậy thôi. Em cứ suy nghĩ đi, rồi chuẩn bị xuống đi làm. Muốn giành lại vợ thì cũng phải coi phong độ của mình như thế nào chứ. Làm sao mà tin tưởng giao cho một người đàn ông suốt ngày có ủ rũ như vậy. Ủa anh, hồi sáng lúc em nói chuyện với mẹ, em thấy anh nói gì với Bình có vẻ mờ ám vậy? À, đâu có gì đâu. Chỉ là dạo này anh thấy Bình hốc hác quá, định đem một số thuốc bổ qua cho uống thôi. Em cũng biết anh là bác sĩ mà đâu có làm ngơ mấy chuyện đó được. Hơn nữa là người nhà với nhau. Thấy nghi quá à. Cảm giác giống như là có cái gì đó uẩn khúc gì em muốn giấu em á. Làm gì có chuyện gì. Thiệt không vậy? Anh nói thiệt mà. Anh biết em rồi đó. Em rất tôn trọng thế giới riêng của người khác. Nhưng còn những cái chuyện mà anh cứ hay giấu giấu của em, giống như cái chuyện ghen tuông lần trước là em không có chấp nhận được đâu. Không có đâu, anh không có ghen tuông nữa đâu. Anh biết tình yêu của anh có thể giúp cho em vượt qua tất cả mọi sóng gió mà. Thôi, chuyện nó nói ít ít thôi. Nó nhiều quá rồi nó mất hay. Rồi thôi được rồi, đi vô làm đi để trễ. Sếp la nữa đó. Ừ, thôi em đi nghe. À, anh ơi, trưa nay là... Anh biết rồi, em ăn cơm với bạn đúng không? Vậy còn anh? Thì anh ăn cơm của mẹ nấu. Anh nói như vậy người ta nghe, người ta tưởng là mẹ của anh không phải mẹ của em thì sao? Anh phải nói rằng là mẹ của mình. Rồi, ăn cơm của mẹ mình nấu được chưa? Đi làm đi. Em đi nha ông xã. Bye bye. Gì đó? Tại sao ba mẹ đi chơi mà ba mẹ không hỏi ý kiến con gì hết vậy? Hỏi ý kiến? Trời ơi, cô là con tôi hay là ai mà tôi hỏi ý kiến trời? Nhưng mà tại sao ba mẹ lại chọn đúng cái ngày mà cái ngày quan trọng nhất của con? Cái ngày quan trọng đó là cái ngày con kết nạp đội, mà cái ngày con kết nạp đội đó là con không được trốn. Mẹ hiểu không? Tại sao ba mẹ lại chọn đúng ngày đó? Cái ngày đó là ngày quan trọng nhất của đời con. Thì bây giờ bà với ba lỡ đặt vé rồi, không có đổi được. Thì bây giờ mình đi với gia đình mình đi, xong rồi mình về trường mình xin lại sau, cái nạp đội sau gì đó. Không được, ba nói với con á là mình phải thể hiện tình yêu của mình với chính một cái gì đó mà mình yêu thương, và con yêu đội cho nên con phải ở nhà. Rồi ở nhà, giờ tính ở nhà với ai? Con sẽ ở nhà với bà cô Hồng. Cô Hồng? Đúng. Ở được đó. Yên tâm đi, Hồng nói Hồng làm được mà. Thiệt hả cô? Đó, mày thấy chưa, con đã nói rồi mà, bà Hồng á thương con nhất luôn. Mày cứ để con ở với bà Hồng đi nha. Vậy
Tại biết sao không, Cherry nó cứ đòi á, là ở với cô Út hoài à. Mà con thấy ngại lắm. Ngại cái gì mà ngại, bên đây với bên đó hai nhà gần xịt nhau, để vậy con chơi thân với Minh Anh nữa. Yên tâm đi, là qua bên nhà Út là Út lo hết luôn. Vậy con gửi Cherry mấy ngày hả cô ha? Qua bên đó nói nào ngay á, bên nhà cô Út á thì cũng đông người lớn, mà hầu như ai cũng trông có cháu hết nên cưng Cherry số 1 luôn. Còn mấy người mà trẻ trẻ thì hay chơi chung Cherry này đúng không? Hôm bữa Cherry qua nhà còn ăn dưa hấu nữa đó. Cherry chịu ăn dưa hấu hả cô? Con nít mà, đứa nào lại không ham ngọt, nói ngọt chút xíu, dụ chút xíu là tụi nó chịu ăn liền à. Nhưng mà nói vậy thôi, Cherry vậy á cô, ban ngày á nhiều khi còn dễ dụ chị đó nha, chứ ban đêm á là khóc đòi ngủ với ba mẹ à. Mẹ ơi, cái đó là hồi nhỏ rồi, còn bây giờ con lớn rồi. Nhiều khi á, ba mẹ đi chơi để con ngủ ở nhà với nội, nhưng mà nội cũng đi chơi mất tiêu, con biết đó. Nhưng mà con cũng nằm im, con ngủ cho tới sáng luôn. Trời ơi, thấy con dễ sợ chưa? Thôi được rồi, có con Hồng á, con trông giúp rồi, không còn lo gì nữa hết ha. Cả nhà mình yên tâm đi nha. Dạ. Vậy mẹ để cho con qua nhà bà cô mấy bữa, chịu không? Yeah! Mẹ ơi, ba mẹ với nội cứ đi đâu thì đi đi. Ở đây còn có cậu Bách nè, khi nào con buồn thì con sẽ kêu cậu Bách đi chơi với con. Chà, hay quá ha. Đó, coi đó, con nít nó vô tư vô lo vậy đó. Ôi em thấy đâu phải riêng gì con nít đâu, nhà chị ai cũng vậy hết trơn á, vô lo lắm luôn. Thì tại cô thấy vậy thôi chứ nhìn vậy đó mà trông héo ngoài tươi, nhìn ngoài vô tư vậy chứ trong bụng có nhiều điều phải lo lắm á. Dạ. Chị ơi, chị coi giùm em cái này với. Vụ kiện lần này á, em sẽ lấy những cái chứng cứ ở đây để bào chữa cũng như là những cái thông tin mà em đã thu nhập được. Vụ kiện lần này không có quá phức tạp, em chuẩn bị như vậy là cũng ổn rồi đó. Nhưng mà em chú ý xem thêm những cái phần mà chị đánh dấu đó, tìm thêm bằng chứng, đồng thời là xem lại cách lập luận, nếu không khi lên tòa dễ bị người ta bắt bẻ lắm. Dạ. Vậy là vụ kiện lần này chị giao hết cho em được đúng không? Nhưng mà em không thấy tự tin chị ơi. À, ý chị là chị giao cho em phần mà chuẩn bị hồ sơ đó. Còn trực tiếp ra tòa đó thì phải để vài vụ nữa thì em mới cứng cáp lên được. Mặc dù sư phụ có tin tưởng em cỡ nào á, em cũng phải chuẩn bị thật tốt. Có ý thức được như vậy là tốt. À, cuối tháng này á, có đợt đánh giá nhân sự, chị báo cho em một tin mừng. Em là một trong những bạn mà được đánh giá là tiến bộ nhất đó. Nói không phải tự mãn chứ, đó chỉ là một mục tiêu nhỏ mà em đặt ra thôi. Còn hàng trăm cái đỉnh núi khác mà em phải vượt qua nữa. Đỉnh núi? Chị là một trong những đỉnh núi đó đó. Chị, hôm nay chị Uyên với lại Bách đi ăn cơm chung với em không? Em có cơm rồi nè. Nay em ăn cơm nhà hay hả? Em tự nấu hay sao? À đâu, em đâu nấu đâu. Có người đặc biệt nấu cho em đó. Người đặc biệt. Còn chị Uyên sao? Chị có hẹn rồi. Vậy thôi, xíu nữa em đi ăn cơm mình. Mình đã nói rồi mà, ở chỗ làm là phải công tư phân minh, không được gây hiểu lầm. Em đâu có làm gì hiểu lầm đâu. Trừ khi chị tự mặc định mình là người đặc biệt đó thôi. Vậy thì tùy em. Trưa nay chị có hẹn. 2, 3, vô! 2, 3
Vô 2, 3. Ôi Trời ơi, nấu trái cây mà làm lố dễ sợ. làm gì mà tụi bay hào hứng dữ vậy? Không nghe tôi vui. Ôi ơi, Minh Anh. Ê, chuyện đó mày có em bé nha. Ôi ơi, hai đứa bay song hỷ lâm môn luôn hả? Trời ơi, như là ở cung trăng rớt xuống á trời, nghĩ sao vậy? Tao mà có em bé hay là giờ này đi ổng nhập viện rồi đó. Đây là tập trung sự nghiệp, không phải thời điểm con cái, biết chưa? Tụi tôi á là tụi tôi ăn mừng tin vui của cô đó, cô Tố Quyên à. Gì? Ủa tao có chuyện gì mà ăn mừng? Chuyện kể rằng con cháu cháu đáng ghét đó đã bị đưa ra khỏi nhà rồi. Yeah. Gì vậy? Ủa sao ra nông nổi gì vậy? Ủa sao phản ứng kỳ vậy? Thì tao tao nghe nói á, là sau cái buổi tiệc hôm đó là mẹ của Bình với Bình là đuổi con nhỏ đó ra trong ê chề nhục nhã luôn. Trời Nguyên nhân tại sao thì tao có hỏi nhưng mà mẹ tao không trả lời. Nhưng mà tao hứa với mày nếu mày muốn biết thì tao sẽ tiếp tục khai thác. Tao nghĩ là nó bị nghiệp quật. Cái con đó sống như vậy nghiệp quật là đúng rồi. Ê, phản ứng của nó kỳ quá kìa. Là gì mày buồn hiu vậy? Tin vui mà sao buồn hiu vậy? Đáng lẽ là mày phải vui hơn tụi tao chứ, mày sao vậy? À, đừng khóc bạn. Cái gì vậy? Quyên, cái gì vậy Quyên? Ê, vậy tao cứ nghĩ á, tao ra khỏi nhà đó anh Bình sẽ được sống hạnh phúc. Tại vì Châu là người mà mẹ ảnh chọn và vừa ý mẹ ảnh, để ảnh không còn phải nhìn thấy cái cảnh khó xử phải đứng giữa hai người nữa. Trời ơi, làm tao tưởng chuyện gì mày sao vậy Quyên? Mày đã trải qua một cái biến cố như vậy mà con người mày không có thay đổi chút xíu nào hết hả? Mày phải thay đổi đi, mày phải sống vì mày đi. Hiểu không? Cái chuyện gia đình bên đó là gia đình bên đó, nó không còn liên quan đến mày nữa. Bây giờ nhiệm vụ của mày này là phải sống vui, phải luôn tiến về phía trước. Mày hiểu không? Với lại cái vấn đề á, nó để tao nói hết cái đã. Cái vấn đề á không phải nằm ở Bình không mà còn mẹ của Bình nữa. Bà dì của tao mày biết đó là nổi tiếng cố chấp, bà sẽ không bao giờ thay đổi đâu, mày hiểu chưa? Cái gì vậy? Đó là cảm xúc của nó, mày phải cho nó bộc lộ cảm xúc ra đi. Trời ơi, nó khổ nhiều rồi, tao không muốn nó khổ nữa. Thôi tụi bay ăn đi. Ăn gì mà nước mắt chân cơm giống như là ba mẹ chồng ém nàng dâu mà ăn cái gì? Thôi đi. Thôi, ngồi đi, ăn đi. Đây, để gắp đồ ăn cho các bạn ăn nha. Nè, bún nè. Đúng không? Nè, thêm miếng bún nè. Ngon không? Ngon không? Đừng ăn. Trong đồ ăn có độc. Có biến. Sao vậy? Tại sao lại tốt với chúng tôi như vậy? Cô có ý đồ gì đây? Vô công bất thọ lộc bạn ơi. Trời ơi, bạn bè với nhau gắp cho nhau miếng đồ ăn có gì đâu mà. Thôi, Tụi mày nói đúng rồi đó. Trời ơi, mày Chuyện là sao? Chuyện là gia đình tao sắp đi du lịch 3-4 ngày. Thì cũng Cherry á, thì cái người gửi mấy chị em dâu giúp giùm nhé. Cái gì? Dạ, chú ơi, chú uống gì ạ? Cho chú ly cà phê đá đi con. Dạ. Nè, cho chú hỏi một chút. Chú thấy cái quán này á, phong cảnh rất là đẹp, cà phê thì lại rất là ngon nữa. Không biết là ở đây mình có thêm chi nhánh nào không con? Dạ, chuyện đó con cũng không rành nữa. Thôi để con kêu quản lý ra nói chuyện với chú cho dễ ha. Cô Hồng ở ngoại có cái ông chú nào á, ổng kêu nước mà ổng hỏi con tùm lum tùm la, hỏi chi nhánh quán mình tùm lum á. Cô ra cô coi thử đi cô. Để đó cô. Mời anh. Dạ, cảm ơn chị. Xin chào anh. Tôi tự giới thiệu, tôi tên là Hồng, quản lý của quán này. Dạ, chào chị. Tôi xin phép ngồi đây được chứ? Tất nhiên là được. Cảm ơn anh. Tôi hỏi chơi thôi, chứ quán này tôi làm quản lý, muốn ngồi đâu tôi ngồi. Đúng chứ. Đúng. Lúc nãy tôi nghe có cháu nhân viên nói là anh có điều chi thắc mắc. Tôi là quản lý có thể giải đáp thắc mắc cho anh. Cũng không có gì.
Tôi chỉ hỏi cháu nhân viên á, là tôi thấy ở đây phong cảnh đẹp quá, mà cà phê thì nghe mùi rất là thơm. Tôi muốn hỏi là ở đây á, có nhiều chi nhánh không á chị? Cảm ơn anh đã quan tâm tới quán. Hiện tại thì quán tôi rất là nhiều chi nhánh. Nhiều chi nhánh hả? Dạ đúng rồi, nhiều lắm. Anh đừng hỏi địa chỉ bởi tôi, bởi vì tôi chỉ làm quản lý ở quán này thôi, và tôi chỉ biết đúng một quán này. Cái điều kia thì anh tự tìm hiểu thêm. Dạ, cảm ơn chị. Còn hồi nãy anh vừa nói cà phê thơm, thì đương nhiên rồi, xứ mình là xứ cà phê nè, nên chuyện cà phê thơm là chuyện đương nhiên. Và anh biết không, cà phê ở quán này được nhập từ trên cao nguyên xa xôi xuống. Từ trên cao nguyên mà mình cũng phải nhập về đây nữa hả chị? Dạ đúng rồi, mình nhập từ trên đó xuống. Hàng chi cà phê ngon quá. Dạ. Dạ. Nếu mà ngon như vậy thì em nghĩ là anh nên mời tất cả các bạn bè mà anh quen biết đến uống chung với anh. Cái điều này thì tôi cũng xin chia sẻ thật. Tôi là Việt Kiều, tôi mới từ bên Mỹ về đây, cho nên là tôi cũng không có nhiều bạn bè gì lắm để mà rủ tới đây uống cà phê. Anh là Việt Kiều. Dạ. Có gì không chị? Em nghĩ là Việt Kiều thì anh càng đến đến đây hơi nhiều một chút. Bởi vì sao? Bởi vì anh đến đây nè, anh vừa được thoải mái, anh vừa được tiếp xúc với nhiều người, lại làm quen thêm được nhiều bạn bè. Chứ ở nhà ngoài buồn lắm anh. Vậy à? Chắc có lẽ tôi sẽ thường xuyên tới đây nhiều hơn. Cái quán này thiết kế đẹp quá cô. Dạ đúng rồi, đẹp lắm. Cô thiết kế luôn hả? Dạ không, anh đừng hiểu lầm, em không tài ba đến như vậy đâu. Đây là chủ quán thiết kế ạ. Chủ quán thiết kế. Dạ. Chà, chủ quán thiết kế cũng đẹp quá chứ. Dạ. Nhưng mà hôm nay có chủ quán ở đây không cô? Dạ chủ quán thì hiện tại đang đi công tác rồi anh. Dạ. Và chủ quán còn rất trẻ anh nha, chừng tầm 30-32 tuổi thôi. Wow. 30-32 tuổi mà thiết kế một cái quán đẹp như vậy, chắc là cậu ta giỏi lắm nè. Rồi. Dạ. Bây giờ công việc của con ra làm sao rồi? Trời ơi, Hồng mà má, Hồng đã thọt tay vô chuyện gì một cái là thành công rực rỡ. Quán đông khách lắm. Mà quên nữa, vài bữa nữa chủ của con đi du lịch, cái muốn gửi Cherry ở đây được không? Nhỏ đó đó hả? Dạ. Trời ơi, nhỏ dễ thương đó, má chịu nhỏ đó lắm đó. Con cũng thấy vậy đó. Tại vì nhà mình đó lâu nay rồi thiếu vắng cái tiếng cười của trẻ thơ, thì thôi cho nó qua đây chơi, nhưng mà phải ở lâu lâu một chút cho nó vui nhà vui cửa. Vậy thì để con làm bạn phân chia công việc cho nhà mình nha. Trời, hôm nay tụi anh có bị gì không vậy mà dám giành công việc luôn, ghê vậy ta. Út à, có âm mưu gì đúng không? Không có. Em chỉ muốn giúp nhà mình một tay thôi chứ bộ. Thôi lâu lâu tạo điều kiện cho nó sống tốt đi mấy đứa ơi. Alo, em tới rồi hả? Đợi chị một chút, chị ra liền. Cô xin lỗi cả nhà, cô xin phép ra ngoài lấy đồ một chút ạ. Chị đừng có giả bộ như không biết nữa. Anh Hai, em nói với anh mấy lần rồi, sao anh còn để cho người ta gặp mặt nhau? Người mà anh Bách yêu thầm là chị Hai. Em nói với anh vài lần rồi còn gì. Con Châu nó đã đi rồi, đừng có suy nghĩ lung tung nữa. Châu là do mẹ mang tới đây. Cho dù cô đi hay ở, con không quan tâm. Người cần quan tâm là mẹ, chứ không phải là con. Con đang dạy đời mẹ sao? Đừng có nghĩ là con nói ra những câu này mẹ sẽ chấp nhận cho hai đứa quay lại với nhau. Cho dù con có muốn quay lại với Uyên, chưa chắc cô đã đồng ý. Mẹ đừng có đánh giá người ta thấp quá như vậy. Em thử suy nghĩ ngược lại, rằng em với anh Bách không hề xứng với nhau, hai người hoàn toàn không hợp nhau. Có một lần nào em thử làm cái việc đó chưa? Chưa. Em thấy em với anh Bách giống như tiên đồng ngọc nữ vậy á. Trời, hợp với nhau, xứng đôi với nhau quá chừng luôn mà.
em đừng có mơ mộng nữa, em phải thực tế. Nếu em cứ tiếp tục mơ mộng cái kiểu tiên đồng ngọc nữ như vậy hoài á thì em sẽ khổ, em biết không?